thật sự khiến người ta vô cùng phẫn nộ. Hôm qua John cuối cùng cũng trở về nhà. Ai cũng nghĩ rằng sự trở lại của anh sẽ thay đổi cục diện. Thế nhưng dù anh đã nghiêm khắc răn đe vợ bé, thì vợ bé dường như hoàn toàn không để tâm, vẫn ngang nhiên ở lại trong nhà, tùy tiện gây chuyện la lối om sòm, hoàn toàn không quan tâm đến cảm xúc của người khác, tiếp tục tạo ra vô số rắc rối. Lần này John rời nhà suốt tròn 3 ngày. Trong khoảng thời gian đó, anh luôn cố gắng hồi phục sức khỏe. Nhưng khi trở về, mọi người đều dễ dàng nhận ra sức khỏe của anh vẫn chưa hồi phục hoàn toàn. Anh trông vẫn khá mệt mỏi và yếu đi nhiều. Điều đó khiến vợ cả vừa xót xa vừa lo lắng, bởi sức khỏe của John mới là điều quan trọng nhất. Còn về kết quả xét nghiệm thai thì John cũng có nhắc tới. Anh nói rằng hiện tại vẫn chưa nhận được kết quả. Điều này khiến người ta không khỏi nghi ngờ, liệu anh thật sự chưa nhận được hay đang cố tình giấu vợ cả? Bởi kết quả này có ý nghĩa vô cùng quan trọng. Nó ảnh hưởng trực tiếp đến tương lai của cả gia đình. Không chỉ liên quan đến quan hệ gia đình, mà còn ảnh hưởng đến cảm xúc và sự tin tưởng của mỗi người. Nếu John thật sự chưa nhận được kết quả, thì anh nên chủ động theo dõi và thúc đẩy việc này, để sớm có một câu trả lời rõ ràng. Còn nếu anh đang che giấu sự thật, thì điều đó chỉ khiến mọi chuyện thêm rắc rối và làm mối quan hệ gia đình ngày càng căng thẳng. Hiện tại rất nhiều khán giả đang suy đoán John có lẽ đã biết kết quả xét nghiệm, nhưng lại không dám nói ra với vợ cả. Mọi người cho rằng anh đang cố bảo vệ cô, lo rằng kết quả này sẽ làm tổn thương vợ cả, bởi cô đã chịu quá nhiều áp lực và thiệt thòi trong gia đình này. Mặt khác, cũng có ý kiến cho rằng John lo vợ bé sẽ càng thêm ngang ngược nếu biết được sự thật, thậm chí còn gây ra nhiều rắc rối hơn, làm gia đình càng thêm bất ổn. Nhưng tất cả những điều này chỉ là suy đoán từ phía khán giả, không có bằng chứng cụ thể để xác nhận. Mọi thứ vẫn còn nằm trong vòng nghi vấn. Hiện tại vợ cả và vợ bé đều đang mang thai. Trong đó, vợ bé mang thai sớm hơn, ước chừng lớn hơn vợ cả, khoảng 1 đến 2 tháng. Hai người đều là phụ nữ mang thai, đều đã là mẹ. Lẽ ra trong giai đoạn đặc biệt này, họ nên nương tựa giúp đỡ lẫn nhau, cùng giữ gìn sự ổn định cho gia đình, cùng nhau vượt qua quãng thời gian khó khăn. Thế nhưng thực tế lại hoàn toàn trái ngược. Sự ghen ghét của vợ bé đã đến mức khiến người ta khó có thể tin nổi. Ngay từ ngày đầu bước chân vào nhà, cô ta đã tìm cách đuổi vợ cả đi, mỗi ngày đều gây khó dễ, dùng đủ mọi cách, khiến cuộc sống của vợ cả trở nên vô cùng khổ sở. Dù John nhiều lần nhắc nhở và cảnh cáo, cô ta vẫn không hối cải. Mục đích của vợ bé dường như rất rõ ràng. Cô ta luôn mơ tưởng trở thành người phụ nữ duy nhất của gia đình. Trong suy nghĩ của cô ta, chỉ cần đuổi vợ cả đi, thì cô ta sẽ toàn quyền kiểm soát mọi thứ. Suy nghĩ ích kỷ ấy khiến vợ cả vô cùng đau lòng. Dù John nhiều lần răn đe vợ bé, nhưng thực tế có thể thấy anh vẫn chưa thực sự dứt khoát đuổi vợ bé ra khỏi nhà. Điều này thể hiện rất rõ qua thái độ và cách xử lý của anh. Rốt cuộc trong lòng John đang nghĩ điều gì? Không ai có thể hoàn toàn đoán được. Có phải anh thật sự muốn giữ cả hai người phụ nữ, hay vì đứa trẻ trong bụng vợ bé? Mọi chuyện lại càng rối ren hơn. Mẹ của vợ bé cũng xuất hiện. Bà ta đến thẳng căn nhà của John. Sự xuất hiện này không hề mang theo chút hòa khí nào, ngược lại còn khiến tình hình căng thẳng hơn. Vừa gặp mặt John đã xảy ra tranh cãi. Qua đó có thể thấy rõ tính cách của họ gần như giống hệt nhau, đều rất cứng rắn và áp đặt mục tiêu của họ chỉ có một, đó là đuổi vợ cả đi. Họ không chỉ công kích vợ cả bằng lời nói, mà còn ngang nhiên gây áp lực trước mặt John. Thái độ hoàn toàn không kiêng dè, thật đáng thương cho vợ cả. Hôm nay cô không chỉ phải chịu vợ bé, mà còn phải đối mặt với mẹ của cô ta. Một mình chống lại hai người, tình cảnh vô cùng khó khăn. Áp lực đè nặng lên vợ cả. John lúc này thật sự rơi vào thế khó. Anh không ngờ mẹ của vợ bé lại đến gây chuyện, và còn đứng hẳn về phía con gái, đối xử cay nghiệt với vợ cả. John cố gắng giải thích và nói rõ tình hình, mong bà ta hiểu cho vợ cả. Nhưng mẹ của vợ bé hoàn toàn không quan tâm. Bà ta khăng khăng cho rằng vợ bé mới là người có vị trí cao hơn. Theo quan niệm của bà, vợ cả nên rời khỏi nhà để vợ bé làm chủ. Bà còn nhấn mạnh rằng vợ bé đang mang thai, John phải ưu tiên chăm sóc cô ta.
Nghe những lời đó, John vô cùng tức giận. Anh lớn tiếng phản bác, vợ cả cũng đang mang thai. Hai người đều như nhau, anh sẽ không vì vợ bé mà bỏ mặc vợ cả. Anh khẳng định chỉ có thể yêu cầu vợ bé rời đi, vì cô ta không hề tôn trọng gia đình, lại liên tục làm tổn thương vợ cả. Thế nhưng mẹ vợ bé vẫn không chịu nhượng bộ. Bà ta cho rằng con gái của mình mới là người phụ nữ hợp pháp của gia đình. Sự tồn tại của vợ cả là mối đe dọa. Bà ta thậm chí còn lớn tiếng trách móc John, cáo buộc anh thiên vị vợ cả, không quan tâm đến cảm xúc vợ bé. Gia đình này thật sự đã rối loạn, chỉ riêng vợ bé thôi đã đủ gây mệt mỏi. Hành vi của cô ta đã khiến gia đình liên tục bất ổn. Giờ đây, mẹ của vợ bé cũng nhúng tay vào, chẳng khác nào đổ thêm dầu vào lửa. Vợ cả phải đối mặt với hai người đàn bà hung hăng. Tính cách áp đặt hoàn cảnh của cô trở nên vô cùng khó khăn. Vốn là người hiền lành và nhẫn nhịn, cô rất khó phản kháng, dễ dàng trở thành người bị tổn thương. Nếu John trở về muộn thêm vài ngày, mọi chuyện có lẽ còn tồi tệ hơn. Vợ cả có thể còn chịu nhiều uất ức hơn, ảnh hưởng nghiêm trọng đến tinh thần và sức khỏe của cô. Mẹ vợ bé kiên quyết ép vợ cả về nhà mẹ, thái độ vô cùng cứng rắn, hoàn toàn không quan tâm đến cảm xúc của vợ cả. Bà ta không ngừng lớn tiếng chửi bới. John cuối cùng cũng không thể nhịn thêm. Anh lớn tiếng trách móc bà ta, yêu cầu bà quản lý con gái mình, đừng tiếp tục gây náo loạn. Nhưng hai mẹ con vợ bé hoàn toàn phớt lờ lời cảnh cáo, vẫn tiếp tục la lối. Trên thực tế, nhiều khán giả đã sớm nhận ra John đã thay đổi sau khi về từ thành phố. Tâm trạng anh trở nên nặng nề hơn, cả con người trông mệt mỏi, không còn sự cứng rắn như trước. Ngay cả khi đối mặt với hành vi quá đáng của vợ bé, anh cũng tỏ ra do dự, và anh cũng không còn dễ dàng răn đe vợ bé như trước nữa. Điều này khiến không ít khán giả bắt đầu đặt nghi vấn. Chẳng lẽ John đã biết kết quả xét nghiệm nhưng lại không dám nói ra? Anh có phải đang lo vợ cả không thể chấp nhận sự thật này rồi sẽ rời khỏi nhà hay không? Gia đình lại tiếp tục rơi vào cảnh hỗn loạn. Vợ bé lại bắt đầu la lối, thậm chí còn lớn tiếng với nhiếp ảnh gia cùng lúc đó. Kể từ khi trở về từ thành phố, thái độ của John dường như đã thay đổi. Anh trở nên trầm lặng một cách bất thường, không còn hoạt bát như trước, thậm chí không còn nhắc đến chuyện kết quả xét nghiệm với vợ cả nữa. Điều khiến người ta bất ngờ nhất là anh lại đồng ý ăn cơm cùng vợ bé. Mọi chuyện bất thường ắt hẳn có nguyên do. Vậy mọi người nghĩ sao? Có phải John đã biết kết quả xét nghiệm rồi không? Hôm qua mẹ của vợ bé đột ngột tới nhà, không khí trong nhà lập tức căng thẳng giữa bà ta và John. Đã xảy ra tranh cãi thái độ và cách hành xử của hai mẹ con. Gần như giống hệt nhau, họ đều mang ác ý với vợ cả, liên tục tìm cách đuổi cô ra khỏi nhà. May mắn là John đã đứng về phía vợ cả và kịp thời ngăn cản. Nếu anh không trở về đúng lúc, vợ cả có lẽ lại rơi vào nguy cơ bị vợ bé ép rời khỏi nhà. Mẹ vợ bé cũng vô cùng áp đặt, khiến bầu không khí gia đình càng thêm ngột ngạt. Hiện tại John và vợ cả phải đối mặt với những cuộc cãi vã không hồi kết. Từ khi John cưới vợ bé, sự yên bình trong gia đình gần như không còn. Không khí luôn căng thẳng, gần như ngày nào cũng có mâu thuẫn, không lúc nào được yên ổn. Nguyên nhân khiến vợ bé trở nên cực đoan chính là sự ghen ghét với vợ cả. Cô ta luôn muốn trở thành người phụ nữ duy nhất, không muốn chia sẻ tình cảm của John và vị trí trong gia đình. Sự ghen tuông này đã làm con người cô ta thay đổi hoàn toàn, đặc biệt là sau khi mang thai. Sự kiêu căng của vợ bé càng phình to, hành vi cũng ngày càng quá đáng. Người ngoài nhìn vào đều thấy rõ, cô ta liên tục gây áp lực đối với vợ cả, mức độ ngày càng nghiêm trọng. Những hành vi ấy đã vượt quá giới hạn chịu đựng, không chỉ phá vỡ hòa khí gia đình mà còn ảnh hưởng nặng nề đến tinh thần của vợ cả. Lúc này vợ cả cũng đang mang thai. Dù thai kỳ của cô muộn hơn vợ bé, nhưng có thể nhận ra rõ qua dáng người, vợ bé mang thai lớn hơn, còn vợ cả thì nhẹ nhàng hơn. Trong giai đoạn này, hai người đều là mẹ và đều mang thai, lẽ ra nên cảm thông cho nhau, hỗ trợ lẫn nhau, cùng vượt qua thời gian đặc biệt này. Nhưng vợ bé lại hoàn toàn đi ngược lại. Cô ta chỉ muốn vợ cả rời khỏi nhà. Ý định này đã lặp lại nhiều lần, không phải lần đầu. Cô ta liên tục gây sức ép. Hành động này rõ ràng phá hoại gia đình. May mắn là vợ cả đã được mọi người khuyên nhủ ở lại. Nếu không có sự ủng hộ ấy,
vợ cả có lẽ đã sớm quay về nhà mẹ đẻ. Đây là điều mà cả cô lẫn John đều không mong muốn. John dạo này liên tục đau ốm, không đau chỗ này thì mệt chỗ kia, hôm nay lại đau răng kèm đau đầu. Trông anh còn yếu hơn cả vợ cả. Sức khỏe của anh khiến người khác lo lắng. John muốn lên thành phố khám bệnh, nhưng vợ bé lại ngăn cản, bởi cô ta cho rằng mình không được đi cùng. Cô ta muốn nhân tiện khám thai và lại tiếp tục cãi vã với John. John tức giận và tiếp tục của trách cô ta. Vậy mọi người nghĩ sao? Phải chăng John sợ vợ cả biết sự thật, hay anh đã thật sự biết kết quả rồi, nhưng vẫn giấu kín? Vào sáng hôm đó, John nói với vợ cả rằng anh không khỏe, đau răng và đau đầu liên tục, khiến anh rất khó chịu. Anh muốn lên thành phố khám bác sĩ. Vợ cả lập tức thể hiện sự quan tâm và ngỏ ý đi cùng anh. Cô không muốn anh phải đối mặt một mình. Cô cho rằng hành vi của vợ bé quá cực đoan. Khi vợ bé biết John và vợ cả định lên thành phố, cô ta lập tức đòi đi cùng, với lý do tiện khám thai. Yêu cầu này khiến cả nhà nổ ra tranh cãi. John không muốn để vợ cả biết sự thật về đứa trẻ. Điều đó sẽ khiến gia đình càng căng thẳng. Anh cố gắng ngăn cản vợ bé, mong cô ta dừng lại, nhưng vợ bé vẫn không chịu nhượng bộ. Sự cố chấp của vợ bé thật sự khiến người khác mệt mỏi. Dù John đã nhiều lần nhắc nhở, nhưng cô ta vẫn không thay đổi, luôn cho rằng mình đúng và tiếp tục gây áp lực với vợ cả. Thậm chí nhiều lần muốn đuổi cô đi, buộc vợ cả về nhà mẹ. Dù cô mới là người vợ chính thức, nhưng vợ cả đã phải chịu những điều không đáng có. Nếu không nhờ John và nhiếp ảnh ra tay, cô có lẽ đã bị ép rời khỏi nhà. Giờ đây vợ cả cũng đang mang thai. Dù thai chưa lớn như vợ bé, nhưng hai người đáng lẽ phải nâng đỡ nhau, thay vì đối đầu. Nhưng sự ghen ghét của vợ bé càng lúc càng nghiêm trọng. Cô ta dựa vào việc mang thai để trốn tránh trách nhiệm và vẫn không thay đổi hành vi của mình, thậm chí còn âm thầm gây tổn thương cho vợ cả. Điều này khiến mọi người vô cùng lo lắng. John chuẩn bị lên thành phố, nhưng khi ngồi vào xe, anh phát hiện xe gặp trục trặc. Mưa nhiều ngày khiến đường trơn lầy, đi lại vô cùng nguy hiểm. Điều kiện giao thông rất xấu, nếu cố đi sẽ xảy ra nhiều rủi ro, vừa hại xe vừa nguy hiểm. Sau khi cân nhắc, John quyết định tạm thời không lên thành phố nữa. Kế hoạch bị hủy bỏ. Quyết định này khiến vợ bé thầm cảm thấy hài lòng. Có lẽ vì cô ta không muốn John đi cùng vợ cả, hoặc vì những toan tính riêng khiến cô ta không muốn anh rời đi. Phản ứng này cho thấy nội tâm phức tạp và mối quan hệ gia đình đầy căng thẳng. Mọi thứ ngày càng trở nên mong manh. Về chuyện kết quả xét nghiệm thai của vợ bé, sự im lặng của John khiến nhiều người sinh nghi. Anh không chia sẻ với nhiếp ảnh gia, cũng không nhắc tới với người khác. Điều này cho thấy anh có thể đã biết phần nào sự thật. Vợ cả cũng cảm nhận được sự bất thường, nên không chủ động nhắc tới. Cả hai đều né tránh chủ đề nhạy cảm. Trong hoàn cảnh này, người ngoài dễ dàng suy đoán đứa trẻ trong bụng vợ bé rất có thể là con của John. Thái độ của John sẽ quyết định hướng đi tiếp theo, bởi lựa chọn của anh sẽ ảnh hưởng đến tương lai của tất cả, bao gồm vợ cả, vợ bé và đứa trẻ chưa chào đời. Xem tới đây là hết rồi. Hẹn các bạn vào các phần sau. Xin cảm ơn.